Kha, Kha, chào bà con. Lão là đạo sĩ Góc đây. Kỳ trước lão đưa bà con ra ruộng, cùng đào đất, cùng gieo hạt, gặt hái rồi phải không? Trồng ra sầu riêng, thu hoạch ngon lành. Mà chở đi đâu? Đấy, câu hỏi đó lão cố tình để dành đến hôm nay. Giờ gặt xong rồi, lão chở bà con đi chơi một chuyến nha. Chào mừng bà con đến với tập 2 Quẻ Trấn, bánh xe ê dòng tiền. Tập này chúng ta nói về vận tải và logistics. Trong bát quái, Quẻ Trấn là sấm, là sự chuyển động vô cùng mạnh mẽ. Kinh tế mà không có vận tải, logistics mà đứng im thì giống như cơ thể con người khỏe mạnh mà không có mạch máu vậy. Hàng hóa kẹt cứng một chỗ, tiền bạc sẽ đứng im một chỗ. Thế nên bánh xe phải lăn, xe phải chạy thì dòng tiền mới chảy. Bà con có biết mỗi ngày ở Việt Nam mình có bao nhiêu chuyến xe chạy cộ ngoài đường không? Hàng triệu chuyến. Từ anh xe ôm đầu ngõ chạy chiếc cúp cà tàng rách bươm tới những đoàn xe container băng băng trên cao tốc Bắc Nam, từ chiếc xe đạp thồ ngày xưa đến xe tải đông lạnh hôm nay. Tất cả tạo nên một nhịp đập kinh tế liên tục. Ngày đêm không nghỉ, luân chuyển dòng máu tài phú. Khoan, tĩnh lại đi bà con, hít một hơi thật sâu nào. Trước khi đi vào dòng kẹt xe ngoài kia, hãy ngồi xuống pha một ấm trà ngon và từ từ nghe lão kể chuyện. 8, 10, 10. Chuyện chiếc bánh xe quay qua năm tháng. Chuyện đồng tiền chảy qua mọi nẻo đường của đất nước. Kha, Kha, thắt dây an toàn vào, mở to mắt ra. Chúng ta khởi hành thôi. Sấm, vang, đường phố, đi. Lão đảm bảo chuyến đi này sẽ có nhiều chỗ sóc. Nhưng mà tới đích thì kiến thức đầy đầu, tiền đầy túi nha bà con. Nào, cùng nhìn lại lịch sử cái ngành này một chút, xem từ thuở khai thiên lập địa chúng ta chở nhau ra sao. Bà con còn nhớ hình ảnh ông xe ôm đầu ngõ ngày xưa không? 9, 10. Chiếc xe máy dựng dưới gốc cây bàng mát mẻ. Ông chú mặc áo ba lỗ, tay cầm tờ báo, miệng phì phèo điếu thuốc. Khách tới thì sao? Chú ơi, ra bến xe miền Đông bao nhiêu? 50, 30 đi chú, 40 lên xe nhanh, 8. Đấy, trả giá bằng miệng, thỏa thuận bằng niềm tin. Nhưng rồi năm 2014, một cơn địa chấn xuất hiện, Grab vào Việt Nam và mọi thứ boom, đảo lộn tất cả. Từ ông xe ôm truyền thống đến các hãng taxi lớn đều ngơ ngác, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Rồi cuộc chiến đốt tiền kinh điển nổ ra giữa Grab, Uber, Gojek, Bee, InDrive, cực kỳ khốc liệt. Ai thắng, ai thua? Uber phải bán mình cho Grab. Gojek thì chật vật rồi cũng sáp nhập rút lui khỏi cuộc chơi. Đến nay, Grab vẫn đang là tay to nhất nhì trên thị trường. Năm 2025, doanh thu Grab ở Việt Nam ước tính 255 triệu đô, tăng 11,8% đó bà con, một con số khổng lồ. Thị trường gọi xe công nghệ ride hailing Việt Nam năm 2026 này trị giá 1,25 tỷ đô la và dự kiến sẽ lên đến con số 3 tỷ đô vào năm 2031. Bà con thấy tiền chảy cuồn cuộn như thác đổ chưa? Nhưng trở lại chuyện đời thường một chút nha. Lão nhớ có ông bạn già chạy xe ôm truyền thống bao năm, bị mất khách quá, ế ẩm cả ngày, đành phải học dùng app. Ngày xưa chờ khách dưới bóng cây, giờ chờ khách trên điện thoại. Ông ấy 60 tuổi, mắt kèm nhầm học, bấm nút khó khăn lắm. Ông hỏi thằng con, cái nút xanh xanh này là cái gì con? Thằng con gào lên, ba ơi, đó là nút nhận khách, bấm lẹ đi ba. Khà khà, nghĩ lại, vừa buồn cười, lại vừa thấy thương. Grab, Grab, Grab B đã thay đổi cuộc chơi như thế nào?
Thứ nhất, từ thỏa thuận miệng sang giá cố định trên màn hình. Thứ hai, có đánh giá sao, tài xế mà cọc cằn là ăn 1 sao liền. Thứ ba, thanh toán không tiền mặt, không cần thối tiền lẻ rách nữa. Nhưng mà dương cực sinh âm tiện lợi thì cũng có mặt trái. Phí chiết khấu ắp ngày càng cao, vọt lên 20%, 25%, thậm chí hơn. Tài xế cày bục mặt từ sáng sớm đến đêm khuya. Cuối ngày trừ tiền xăng, trừ áp cắn phí còn được cái nịt, bị ép giá, chạy những cuốc xe rẻ, bèo bọt mà sót cả ruột. Cuộc chơi ban đầu là trải thảm đỏ, mời tài xế vào nền tảng, giờ thì tài xế kẹt cứng trong hệ thống, bỏ thì thương vương thì tội. Thị trường này luôn cần những cú sốc mới, những người phá bĩnh, và cú sốc đó đến từ một tay chơi không ai ngờ tới, một tay chơi mang màu xanh lơ. Bà con biết lão nói ai rồi chứ? Mon, đúng rồi, chính là xanh Esme. Câu chuyện về chàng David nhỏ bé và gã khổng lồ Goliath. Đây là phần highlight hay nhất của tập này nè. Bà con tĩnh tâm, căng tai lên mà nghe nha. Tuyệt đối điện ảnh luôn. Đạo diễn Hollywood cũng thèm khát kịch bản này. Chỉ trong vòng 2 năm ngắn ngủi, từ con số zero tròn trĩnh, xanh S-Men vươn lên chiếm 50% thị phần taxi tại Việt Nam, vượt mặt mọi ông lớn, ép các hãng truyền thống phải thay đổi. Làm sao họ làm được chuyện phi thường đến vậy? Vốn điều lệ xanh Esme trên 1 tỷ đô la, tỷ phú Phạm Nhật Vượng chơi quá lớn, họ đưa vào hệ thống 100% xe điện, một quyết định táo bạo. Không tiếng ồn động cơ, rát tai, không mùi xăng xe nồng nặc. Không chỉ ở Việt Nam, họ còn mang xe sang Lào, sang Philippines, sang cả Indonesia, đem quân đi đánh xứ người. Lần đầu tiên trong lịch sử giao thông vận tải Việt Nam, doanh thu xe điện và hybrid và hybrid vượt qua doanh thu xe xăng. Tại Đại hội cổ đông tháng 4 năm 2026, Bác Vượng có nói: không có gì phi thường mà làm bình thường được. Và bác ấy khẳng định dứt khoát: tôi sẽ không bao giờ quay lại xe xăng. Mục tiêu 2026-2030 của họ là 1 triệu ô tô điện và 4 triệu xe máy điện. Đến mức mà cuối năm 2025, Grab cũng phải luống cuống ký hợp tác với Dart Bike để chuyển đổi dàn xe máy sang xe điện. Bài học rút ra ở đây là gì thưa bà con? Có phải cứ nhiều tiền đổ vào là tự động chiến thắng không? Không hẳn nhé. Không phải ai có nhiều tiền hơn sẽ thắng, mà người dám làm khác biệt, tạo giá trị đột phá mới thắng. Grab tối ưu hóa việc kết nối cung cầu rất nhanh chóng. Nhưng xanh Esme lại đi tối ưu hóa trải nghiệm và môi trường. Tại sao xanh Esme lại thành công vang dội đến vậy? Lão phân tích cho bà con 4 cái lý do cốt lõi này nhé. 1. Tầm nhìn dài hạn, chấp nhận bù lỗ ban đầu để phủ xanh thị trường. 2. Đầu tư hạ tầng, chạm sạc đồng bộ, đi tới đâu sạc tới đó. 3. Chiến lược giá cạnh tranh, xe VIP nhưng giá không đắt hơn xe xăng. 4. Nắm bắt đúng xu hướng xanh toàn cầu đang trỗi dậy mạnh mẽ. Bà con lên xe xanh Esme, mát rượi, im du, không tiếng động. Tài xế mở cửa, dạ thưa ngoan ngoãn, nhạc mở êm đềm, du dương. Cảm giác nó sang chảnh, nó nâng tầm giá trị bản thân. Thử so với việc leo lên chiếc taxi cũ bốc mùi khói thuốc. Tài xế thì cạo cọ, bấm còi, inh ỏi, thì bà con chọn ai? Đó chính là sự thay đổi định chuẩn của toàn bộ ngành vận tải. Và khi bánh xe điện lăn bánh, dòng tiền cũng ồ ạt đổi hướng. Nhưng khoan đã, cuộc chiến khốc liệt này chưa kết thúc đâu nha. Thị trường 100 triệu dân này còn cực kỳ nhiều ẩn số. Chúng ta hãy cùng cầm dao mổ xẻ xem ngành vận tải này có gì ngon, có gì đắng. Tới phần phân tích SWOT thôi. Chữ S đầu tiên, điểm mạnh, strength. Việt Nam ta có dân số vàng, 100 triệu dân trẻ khỏe.
đô thị hóa cực nhanh, nhà cửa chung cư mọc lên như nấm. Smartphone thì ai cũng có, từ bà bán rau đến cháu học sinh. Đó là nền tảng quá tuyệt vời cho vận tải và logistics. Chữ W, điểm yếu, weaknesses, hạ tầng chưa đồng bộ, đường hẹp, ô nhiễm, khói bụi bủa vây. Sài Gòn 5 giờ chiều đi 3 cây số mất nguyên 1 tiếng đồng hồ. Kẹt xe Sài Gòn lâu đến nỗi lão kịp đọc xong một cuốn sách, mà cuốn sách đó không mỏng đâu, dày 300 trang lận đó nhá. Phục, chữ O, cơ hội, opportunities, xe điện đang lên ngôi mạnh mẽ, chính phủ thì hết lòng hỗ trợ. 8. Hệ thống cao tốc Bắc Nam đã hoàn thành hơn 3.000 km, mục tiêu vươn tới 5.000 km vào năm 2030, chạy một mạch từ Bắc vào Nam. Rồi còn ngành logistics lạnh chuyên chở cho nông sản nữa. Như tập một lão nói đó, sầu riêng mà không có xe lạnh thì hỏng bét. 6. Chữ T, thách thức, threat. Giá xăng dầu thì biến động y như nhịp tim của người đang yêu. Luật pháp thay đổi liên tục, cạnh tranh thì khốc liệt đốt tiền. Lấy ví dụ một anh tài xế xe ôm đi nha, nhìn trên app báo tháng kiếm 15-25 triệu, thấy ham quá trời. 6. Nhưng trừ chi phí tiền xăng cộ đang tăng cao ngất ngưởng, hao mòn xe máy, thay nhớt, thay lốp, bố thắng, rồi tiền thuốc men chữa bệnh đau lưng, bệnh trĩ do ngồi nhiều. Tính qua tính lại, thực lãi mang về cho vợ được bao nhiêu. Ông Warren Buffett, nhà đầu tư huyền thoại, có nói một câu hay lắm: giá là thứ bạn trả, giá trị là thứ bạn nhận. Áp dụng vào đây, chạy xanh Esme, thuê xe điện giá ban đầu cao, nhưng giá trị nhận lại là sức khỏe, không hít khí thải độc hại. Chi phí nhiên liệu, sạc điện rẻ hơn xăng rất nhiều về dài hạn. Đó, làm ăn là phải tính bài toán đường dài, chứ cứ chạy theo cái lợi trước mắt sớm muộn cũng gãy gánh thôi. Đã nói chuyện đường dài thì lão phải nói về chữ đạo. Trong giới vận tải giang hồ này cũng có chính đạo và tà đạo đó nha. Chính đạo là sao? Là chạy đúng luật giao thông đàng hoàng, mua bảo hiểm đầy đủ cho bản thân và hành khách, phục vụ khách tận tình, giữ chiếc xe luôn sạch sẽ, thơm tho. Là người chở hàng thì giao đúng hẹn, không cháo hàng, móp méo. Còn tà đạo thì sao? Là những tay lái thế nào? Là tạt đầu xe, vượt đèn đỏ, chạy lấn làn ngược chiều bất chấp. Là thấy khách du lịch tay chân ướt chân giáo thì chặt chém gấp 10 lần. Là nhắm mắt làm liều, nhận vận chuyển hàng lậu, hàng cấm lấy hoa hồng cao. Các cụ ngày xưa dạy cấm có sai, nhanh 1 phút, nằm viện 1 tháng. Lão hỏi thật bà con, một anh tài xế năm sao chạy từ tốn, so với anh tài xế chạy ẩu, giang hồ hay chặt chém, ai sẽ kiếm được nhiều tiền hơn, sống thọ hơn về mặt dài hạn. Anh 5 sao thì khách quen thương gọi liên tục, có tip bo thêm, và quan trọng nhất là an toàn về ăn cơm với vợ con mỗi tối. Còn anh chạy ẩu thì nay đền tiền sửa xe cho người ta, mai công an giao thông gọi lên phường phạt, mốt thì nằm viện, được vài đồng bạc các dơ bẩn mà trả giá bằng cả mạng sống. Cái bọn vận chuyển hàng lậu cũng y chang vậy thôi. Ăn được chót lọt một chuyến vài chục triệu, rồi hỉ hả đi nhậu. Rồi ngày đẹp trời công an kinh tế ập vào, xe bị tịch thu. Người thì ngồi bóc lịch chục năm trong nhà đá. Phân tích được và mất cho rõ ràng nha, bà con. Đi theo chính đạo, ta được uy tín vững vàng, khách quen dài lâu. Lạc bước vào tà đạo, ta được tiền thật nhanh, nhưng mất đi tất cả, mất tự do, mất tài sản, mất cả sinh mạng. Trong học thuyết bát quái, lão thường hay nói dương cực sinh âm. Cái gì đi nhanh quá, bạo phát, bạo tàn quá, tham lam vội vã, thì đến lúc phải dừng lại, cái giá phải trả sẽ cực kỳ đau đớn.
làm nghề xe cộ vận tải, bánh xe quay trên đường hàng ngày hàng giờ, thì cái tâm mình phải vững, tay lái phải tĩnh như nước. Có như vậy thì mới mong được an toàn, mới giữ được tiền bền lâu. Kha kha, nghe đạo lý nãy giờ hơi căng thẳng đầu óc rồi nhỉ? Tĩnh lại, giờ lão sẽ chỉ cho bà con thấy thực tế thì vàng nằm ở đâu nè. Trong ngành logistics khổng lồ với dòng tiền chảy cuồn cuộn này, hiện tại có 5 cái ngách vàng cực kỳ ngon ăn, ai nhanh chân thì giàu. Ngách số 1, giao hàng chặng cuối, tiếng Tây gọi là Last Mile Delivery. Thương mại điện tử bùng nổ khủng khiếp, nhà nhà mua hàng online, Shopee, TikTok Shop chốt đơn ầm ầm suốt ngày đêm, thì họ rất cần một đội quân shipper đông đảo để giao hàng tận cửa. Ngách số 2, Logistics lạnh chuyên dụng cho nông sản. Bà con nhớ tập một lão nói không? Sầu riêng, tôm cá muốn xuất khẩu, bắt buộc phải có hệ thống xe lạnh, kho lạnh, âm độ chuyên nghiệp. Ai làm được cái khâu này chuẩn chỉnh, đảm bảo chất lượng, tiền đếm không xuể đâu, bà con ơi. Ngách số 3, dịch vụ di chuyển VIP, Luxury hạng sang, xe ô tô đời mới cáu cạnh, tài xế mặc vest đen xịt nước hoa đón khách. Hay chạy những chuyến xe hoa mui trần cho đám cưới bạc tỷ. Đâu phải ai cũng muốn đi cái xe ôm rẻ tiền đâu. Người giàu họ sẵn sàng chi đậm để được phục vụ như ông Hoàng. Ngách số 4, vận chuyển thú cưng, Pet Transport. Cái thị trường Pet Economy, kinh tế thú cưng này đang nổ tung thật sự. Chó mèo cưng bây giờ ở nhà được chiều như hoàng thượng. Cần xe chuyên chở đi spa, đi bệnh viện có máy lạnh đàng hoàng. Ngách 5, dịch vụ sửa xe và cứu hộ lưu động. Đang chạy mà kẹt xe, chết máy giữa cầu Sài Gòn thì ai ra cứu? Chỉ cần gọi thợ đến tận nơi tích bình, vá lốp nhanh chóng, lúc người ta đang cần gấp thì bao nhiêu tiền cũng vui vẻ trả. Đó, 5 ngách vàng đó, bà con nhâm nhi trả mà suy nghĩ xem mình có thế mạnh ở mảng nào thì nhảy vào khai thác. Còn đối với những anh em đang trực tiếp ôm vô lăng xe công nghệ, lão có vài mẹo thực tế xương máu truyền lại để chạy ra tiền nè. Muốn đông khách, doanh thu cao, phải nằm lòng các khung giờ vàng. 7 đến 9 giờ sáng đi làm, 11 đến 13 giờ chưa nghỉ ăn, và 17 đến 20 giờ chiều tối tan tầm về nhà. Phải biết thả lưới ở đúng tọa độ, sân bay, bến xe, bệnh viện lớn, các trường học, khu văn phòng hay khu công nghiệp tan ca. Đừng có rảnh rỗi mà chạy lòng vòng ngoài đường trống, chỉ tổ tốn xăng, hao pin và mòn lốp vô ích, tốn tiền chứ không ra tiền. Tiếp theo, phải biết chăm sóc cỗ máy kiếm tiền của mình, bảo dưỡng xe định kỳ, thay nhớt, xích lô, kiểm tra phanh lốp liên tục, và quan trọng nhất, lão dặn kỹ 4 điều nên tránh này nha. Một, tuyệt đối đừng bảo sức khỏe cắm mặt chạy liên tục 12-14 tiếng. Cái máy bằng sắt thép chạy lâu còn quá nhiệt bốc cháy. Huống hồ chi là cơ thể con người bằng xương, bằng thịt của mình. Sức khỏe là vốn liếng quý giá nhất. Mất sức khỏe là đưa tiền cho bác sĩ hết. 2. Tránh việc chạy xe mà tiếc tiền không mua bảo hiểm y tế tai nạn. 3. Tránh nhận những cuốc xe chở hàng kín có dấu hiệu mờ ám, kỳ lạ. Nhất là giao vào giữa đêm khuya, vắng vẻ, hẹp, cụt, tăm tối. 4. Nhớ nhìn kỹ tên app trên điện thoại, tránh cài app giả mạo để rồi bị hacker lừa đảo chiếm đoạt hết sạch tiền trong tài khoản. Cứ làm ăn tử tế, có đạo đức, tính toán đường đi nước, bước khôn ngoan. Thì lão khẳng định cái nghề nào có tâm cũng sẽ nuôi sống được gia đình. Nãy giờ lão đứng trên bục nói cũng nhiều rồi, phân tích mỏi miệng rồi, giờ mình thử xoay lăng kính, nhìn vấn đề đa chiều một chút đi. Góc độ của người tài xế, nghề này được cái tự do không ai quản, nhưng thu nhập thì bấp bênh như bèo dạt mây trôi. Không lương cứng cố định mỗi tháng, không bảo hiểm xã hội che chở, cứ hễ ráo mồ hôi trên trán là lập tức hết tiền trong túi.
Hôm nay khỏe mạnh, cày rát, mặt có khi kiếm được 500.000. Ngày mai trời bão bùng, ế ẩm nằm nhà có khi chỉ được 100.000 lẻ. Góc độ của khách hàng thì sao? Công nhận gọi xe trên app tiện thì rất tiện, nhưng nhiều lúc lo ngay ngáy về an toàn, tài xế lái ẩu, lo bị tài xế hủy chuyến bất đắc dĩ giữa chừng không một lời giải thích. Và bực nhất là cái vụ surge pricing, kẹt xe một chút là giá cước nhân 3. Góc độ của những nhà đầu tư sừng sỏ trên thị trường. Ai kiểm soát được mạng lưới logistics giao nhận cuối cùng, người đó thực sự nắm được yết hầu của nền kinh tế quốc gia. Bà con cứ nhìn Amazon ở Mỹ hay Alibaba bên Trung Quốc là rõ 10-10. Ông nào cũng đổ hàng tỷ đô la xây dựng kho bãi, robot phân loại. Còn góc độ của các bạn trẻ Gen Z thời nay thì sao nhỉ? Có cái câu slang này vui lắm nè. Hey Siri, tua về ngày chủ nhật dùng tao, đi làm áp lực mệt quá. Tới công ty chỉ muốn bật ngửa ra ngủ. Trời ơi, cách 500 mét em cũng book xe nha, em lười đi bộ lắm. Nắng nôi, đen da, đổ mồ hôi, trôi hết lớp make up của em thì sao? Nhưng mà ngẫm lại, người ta tạo ra app để đặt xe mà. Mình làm ra tiền thì mình có quyền chi tiêu cho sự tiện lợi của bản thân. Khà, gạt qua mấy chuyện vui đó, có một thực tế kinh tế rất phũ phàng. Đó là chi phí logistics hiện tại của Việt Nam chúng ta đang chiếm tỷ trọng khoảng 16 đến 18% GDP của cả nước. Con số này là quá cao, quá lãng phí thưa bà con. Nếu so sánh với mức chỉ 8 đến 10% của các nước phát triển như Âu, Mỹ mà chi phí vận chuyển cao thì dẫn tới giá thành sản phẩm bán ra đội lên. Hàng hóa Việt Nam đem ra thế giới cực kỳ khó cạnh tranh về giá. Nhưng hãy nhìn theo khía cạnh tích cực của tư duy bát quái. Chi phí hiện tại cao đồng nghĩa với việc cơ hội để tối ưu hóa. Hệ thống vận tải của ta còn đang vô cùng rộng lớn. Cái bánh thị trường này vẫn còn một khoảng trống khổng lồ chưa khai thác hết. Ai, tổ chức nào, doanh nghiệp nào giải được bài toán giảm chi phí này, người đó chắc chắn sẽ làm vua, kiểm soát toàn bộ chuỗi cung ứng. Và tất nhiên, họ sẽ mang về cho mình những dòng lợi nhuận khổng lồ. Đó cũng là lý do vì sao dạo này nhiều tập đoàn lớn thi nhau mở công ty logistics. Họ biết rằng nắm được mạch máu là nắm được toàn bộ cơ thể nền kinh tế. Cỗ xe, thời gian, quay, bánh, vèo vèo. Chuyến xe 30 phút dạo quanh ngành vận tải cùng đạo sĩ góc trôi qua nhanh quá, phải không bà con? Ngồi êm quá nên không thấy thời gian trôi hả? Lão xin chốt sổ, tổng kết lại 6 bài học tinh túy nhất ngày hôm nay. Bà con mở sổ tay ra, ghi chép lại cho kỹ này, tiền cả đó. Một, ngành vận tải và logistics chính là mạch máu sống còn của nền kinh tế. Hai, xe điện chính là tương lai tất yếu của nhân loại, không thể đảo ngược. Nó hoàn toàn không chỉ là một xu hướng nhất, thời trào lưu sớm nở tối tàn. Ba, sự trỗi dậy mạnh mẽ của xanh Esme đã minh chứng một đạo lý trong kinh doanh. Dám làm khác biệt, dám phá vỡ quy chuẩn cũ sẽ làm nên chuyện lớn phi thường. 4. Bắt buộc phải giữ vững chính đạo trong nghề vận tải ôm vô lăng. Có giữ được cái tâm thì mới đảm bảo an toàn sinh mạng và kinh doanh bền vững. 5. Những ngách vàng sinh lời khủng luôn nằm ở các dịch vụ logistics chuyên biệt. Giải quyết đúng những nỗi đau của thị trường như giao lạnh, chuyển pet. 6. Làm ăn đầu tư là phải tập nhìn vấn đề đa chiều từ nhiều góc độ. Đứng ở góc tài xế, khách hàng, nhà đầu tư để không bị định kiến, thiên lệch che mờ. Từ đó mình mới xuống tiền đầu tư đúng chỗ, không bị thua lỗ oan uổng. Đấy, vòng vèo mãi thì cũng xong một cuốc xe, chở hàng hóa, vật tư chạy rong ruổi khắp nơi, trên đường phố kẹt cứng. Cuối cùng cũng đã tới nơi an toàn, giao hàng tận tay khách rồi đó bà con. Mà khoan dừng khoảng chừng là 2 giây. Hàng hóa giao tới nơi rồi, thu tiền rồi, ai cũng vui rồi. Nhưng mà hàng hóa này từ đâu mà ra cơ chứ? Ai là người làm ra chúng? Từ vật liệu thô thành sản phẩm hoàn chỉnh. Cái máy móc, dây chuyền nào tạo ra chiếc điện thoại thông minh bà con đang bấm? Cái hệ thống nào dệt nên chiếc áo đẹp đẽ mà bà con đang mặc trên người?
làm sao từ cục sắt phế liệu mà nung nấu thành cái động cơ xe chạy phà phà, để giải mã được toàn bộ bí ẩn đằng sau sự hình thành của mọi thứ. Kỳ sau, lão sẽ lật một quẻ mới cho bà con, đó chính là quẻ ly. Quẻ ly trong bát quái tượng trưng cho ngọn lửa rực cháy và ngọn lửa đỏ rực của lò rèn nung chảy sắt thép, ngọn lửa của năng lượng bùng nổ và những nhà máy sản xuất khổng lồ. Chúng ta sẽ bước sâu vào các khu công nghiệp, khoác áo bảo hộ vào. Mời nói chuyện chuyên sâu về cơ khí và sản xuất nhé. Chủ đề này đảm bảo vừa khô khan lại vừa nóng hổi như sắt nung. Nhưng qua cái miệng kể chuyện của đạo sĩ Góc, nó sẽ mượt như nhún phuộc xe. Bà con nhớ đón xem, đừng bỏ lỡ bất cứ chi tiết nào nha. Vì nền tảng của mọi nền kinh tế mạnh đều xuất phát từ lõi sản xuất. Quốc gia nào không tự sản xuất được, quốc gia đó mãi chỉ đi làm thuê. Đó là quy luật thép từ ngàn đời nay rồi, không ai cãi được đâu. Giờ thì chuyến đi dạo quanh quẻ trấn đến đây là kết thúc. Đạo sĩ Góc xin phép gạt cái chân trống xuống, bước ra khỏi xe nhá. Kha kha, ngồi lại nãy, giờ cũng mỏi cái lưng già này rồi. Cảm ơn bà con đã đồng hành cùng lão trong suốt quãng đường kẹt xe vừa qua. Nếu thấy chuyến xe này bổ ích, có giá trị, mở mang đầu óc thì bà con đừng tiếc một nút like, một nút đăng ký kênh cho lão nhé. Nhấn luôn cái chuông thông báo để khi nào lão ra video mới, nó sẽ tinh tinh báo về điện thoại cho bà con xem đầu tiên. Bà con nào có câu hỏi hay thắc mắc gì về ngành vận tải logistics thì cứ mạnh dạn bình luận phía bên dưới phần comment. Lão rảnh rỗi pha trà sẽ ngồi đọc và trả lời hết cho mọi người, hoặc ai có ý tưởng gì hay ho cho các tập tiếp theo thì cứ đề xuất. Kênh của chúng ta là kênh mở, cùng nhau học hỏi, cùng nhau phân tích, nâng cao dân trí kinh tế, không ai bị bỏ lại phía sau cả. Một lần nữa, cảm ơn những anh em tài xế đang ngày đêm bám vô lăng ngoài kia. Nhờ có sự cống hiến thầm lặng của các anh, hàng hóa mới lưu thông trơn tru, kinh tế đất nước mới có thể phát triển và đi lên vững mạnh được. Chúc tất cả những người làm nghề vận tải, tay lái luôn vững vàng, đi đến nơi, về đến chốn an toàn, bình an bên gia đình yêu thương. Cũng chúc cho những nhà đầu tư, những doanh nghiệp logistics luôn sáng suốt, tìm ra giải pháp tối ưu chi phí, nâng cao năng lực cạnh tranh, đưa ngành vận tải Việt Nam vươn tầm khu vực và thế giới. Chuyến đi hôm nay xin được chính thức khép lại tại trạm dừng nghỉ này. Mọi người vươn vai, hít thở không khí trong lành một chút đi. Tạm gác lại những lo toan, bộn bề của công việc mưu sinh để giữ cho tinh thần luôn được sảng khoái và minh mẫn nhất. Lão xin cúi đầu chào tạm biệt tất cả bà con xa gần. Hẹn gặp lại mọi người ở kỳ sau với quẻ ly rực lửa. Nhớ nha, tuần sau chúng ta lại lên lịch hẹn với đạo sĩ Góc. Bây giờ thì nhắm mắt lại vài giây, hít vào thở ra, thăm thăm nặng cha, và như thường lệ, câu nói kết thúc quen thuộc của lão. Tĩnh lại. Kha kha kha, mô mô. Xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn quý vị đã xem hết tập 2 Quẻ Trấn Vận tải and Logistics. Nội dung chương trình được biên soạn độc quyền bởi đạo sĩ Góc với mong muốn lan tỏa kiến thức kinh tế qua lăng kính bát quái, gần gũi, dễ hiểu, thực tế, gắn liền với nhịp đập đời sống. Chúc quý vị một ngày mới tràn đầy năng lượng và nhiều tài lộc. Mọi thông tin hợp tác xin vui lòng liên hệ qua email dưới mô tả. Hẹn gặp quý vị trong tập 3 Quẻ ly cơ khí NE sản xuất, phát sóng vào lúc 25 thứ Bảy tuần sau trên kênh YouTube này. Pháp xin chân thành cảm ơn và kính chào tạm biệt. Đạo sĩ Góc luôn đồng hành cùng sự thịnh vượng của bạn. Tịnh tâm sinh tài phát lộc. Xin chào.